quên đợi kìa ngon quá kìa cao người cô gắng người người con em đen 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 này kìa thì cái còn ngon còn cái một cái một cái người con ra một con thế rồi à em đen thì là cái việc là cái rồi bây giờ cái bên rất mình cấp cái này nào bên này đấy ô gì đâu kìa cơ cái kìa thế nào vâng đến đây này nào kìa đang ô là đang đen đang kìa đâu vậy cơ đang cơ cái người riêng người qua cái này cái này nè cơ ngon gừng được có đấy rồi đâu kìa cái nên à em nữa ôi kìa ôi này ô kìa cái này wow cái này là ngon ngon